Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Ba dòng nước mắt của tác giả Phạm Tín An Ninh. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe. Tôi vô cùng ngạc nhiên khi nhận được thư thằng Bình, thằng bạn thân tình từ thời núi Khố. Nó là đứa cuối cùng trong đám bọn tôi rời xa đất nước, vừa mới được sang định cư bên Mỹ theo diện HO31. Lá thư chỉ vọn vẹn mấy dòng. Tao đã đến Mỹ vừa đúng 2 tuần. Ở đây ồn ào và ngột ngạt quá. Tao muốn tìm một chỗ bình yên. Mày có cách nào giúp tao sang Bắc Âu với mày? Bởi tao nghe mày kể bên ấy dù có buồn và mùa đông khá lạnh, nhưng cuộc sống yên bình, thích hợp cho những người cần một nơi để chữa trị những vết thương khó lành trong lòng. Tao đang có nhiều vết thương và cũng đang có nhiều điều rối ren không giải quyết được. Rồi có dịp tao sẽ tâm tình với mày sau. Bây giờ bằng mọi cách mày giúp tao sang đó với mày, càng sớm càng tốt. Hơn 1 tháng trước, Định đã báo cho tôi biết việc Bình sẽ sang Mỹ. Nó đã phụ giúp vợ Bình sẵn sàng tất cả mọi thứ để đón Bình. Định còn bảo khi nào Bình đến Mỹ rồi, nó sẽ báo để tôi sang thăm. Ba thằng gặp lại, tha hồ mà kể chuyện xưa. Vậy sao bây giờ vừa mới đoàn tụ vợ con, Bình lại muốn sang Bắc Âu với tôi, một nơi xa tít mịt mùng? Gọi điện thoại cho vợ Bình và Định nhiều lần, nhưng không ai bốc máy. Hôm sau tôi vào sở xin lấy trước 1 tuần hè và đặt vé máy bay sang Mỹ. Bọn tôi là 3 thằng bạn thân từ những ngày mới lớn, cùng học một lớp ở trường làng rồi lên trường huyện. Điều đặc biệt là tên của 3 thằng đều có vần in. Trong lớp bạn bè thường gọi tôi là Ninh Bình Định. Mặc dù cả 3 thằng chưa hề biết quê quán của Quang Trung Đại Đế, cái nơi nổi tiếng con gái cầm roi đi quyền, đó nó ra sao. Tuổi thơ ở nhà quê khá nhọc nhằn, nhưng lại có biết bao nhiêu kỷ niệm êm đềm của những ngày câu cá tắm sông. Những trận bóng sôi nổi trước nhiều khán giả là đám con gái cùng trường, mà trái banh chỉ là những trái bưởi rụng nhặt được phía sau hè. Rồi cả 3 thằng được may mắn vào thành phố Nha Trang học trung học. Dù khác lớp nhưng cùng vào một đội bóng của trường. Đội bóng bao lần chiếm giải quán quân. Sau khi đậu tú tài, nhìn thấy con đường học hành sao mà xa xăm dịu vợi quá. Muốn học thêm phải khăn gói vào tận Sài Gòn. Trong lúc kinh tế gia đình đang lúc khó khăn, không đành lòng bắt cha mẹ phải còng lưng thêm chút nữa, 3 thằng rủ nhau vào lính, làm đơn tình nguyện vào binh chủng không quân. Bởi hình ảnh những chàng phi công hào hoa đi mây về gió trong bộ đồ bay, khăn quàng cổ tím đã là thần tượng của bọn tôi từ lâu lắm. Vậy mà chỉ có riêng tôi là mộng ước không thành vì thiếu thước tất, bị loại ngay vòng khám sức khỏe đầu tiên. 2 thằng bạn được tọa nguyện nhưng không vui, vì kể từ hôm nay không còn chúng mình 3 đứa nữa. Tôi tiễn 2 thằng đến trung tâm huấn luyện không quân nằm bên bờ biển Nha Trang, rồi một mình khăn gói vào Sài Gòn học tiếp. Khi bọn nó sang Mỹ học phi hành thì tôi vào quân trường Thủ Đức. Cứ vài tuần tôi nhận thư từ bên Mỹ, nhìn tấm ảnh 2 thằng chụp trước cổng trường hoặc đứng bên cạnh một chiếc F5, tôi thấy thèm cái oai phong của tụi nó. Sau khi về nước, chỉ có thằng Bình được lái phản lực A37 cho một phi đoàn đóng ở Biên Hòa, còn thằng Định thì ra phi đoàn trực thăng tận ngoài vùng 1. Tôi ra trường được bổ sung về một tiểu đoàn tác chiến đang làm lực lượng lưu động cho quân đoàn rày đây mai đó. Gần như chỗ nào có trận chiến là tôi có mặt. Vậy mà so với mức độ hiểm nguy chết chóc, chẳng nhằm nhò gì với cái chuyện đi bay của thằng Định. Bởi phi đoàn của nó chuyên thả và bốc những toán biệt kích Delta trong các vùng địch.
Sau một chuyến công tác, nếu may còn sống, được thưởng một số tiền và mấy ngày phép xài chơi. Bao nhiêu lần nó thoát chết trong đường tơ kẻ tóc. Nó bảo đúng là đạn tránh nó. Nhờ vậy mà nó là thằng thường có mặt ở thành phố Nha Trang. Cứ sau một lần thoát chết, nó trở về đây, còn tôi và thằng Bình cả năm chỉ được một tuần. Anh về với em rồi anh lại đi. Có lẽ nhờ vậy mà nó có khá nhiều mối tình để kể cho bọn tôi nghe mỗi lần có dịp gặp nhau, hay bất ngờ liên lạc được trên các tần số không lục. Nhưng rồi trong ba thằng, tôi lại là thằng bước lên xe hoa trước nhất. Thằng Định vẫn muốn thoải mái đi mây về gió, không bị vướng chân vướng cẳng, còn thằng Bình thì khá kín miệng, nên chuyện tình duyên của nó bọn tôi cũng mờ mịt lắm. Một lần, tiểu đoàn đổ quân xuống Ninh Hòa lúc 2 giờ sáng, khi cả cái thị trấn nhỏ này còn đang say ngủ. Đại đội tôi được chỉ định vào đóng quân trong sân vận động. Sáng hôm sau, quần áo chỉnh tề, tôi rủ thêm 2 thằng bạn lính vào một ngôi nhà phía trước, thăm dân cho biết sự tình. Không ngờ hồn lỡ sa vào đôi mắt em, đôi mắt nai tơ của cô bé chủ nhà. Đám cưới tôi có mặt cả 2 thằng bạn nối khố, và 2 thằng đều tình nguyện làm phụ rể. 3 năm sau, Định lên chức quan ba, được thuyên chuyển về một phi đoàn đóng ở Pleiku làm trưởng phòng hành quân, nên chúng tôi có nhiều dịp gặp nhau, khi ở thành phố, khi thì trong các cuộc hành quân trực thăng vận. Lâu lâu nó tình nguyện bay tiếp tế cho đơn vị tôi, thả cho tôi vài ký thịt tươi và chai rượu đế. Mùa hè năm 1972, tôi bị thương ở căn cứ Võ Định Kon Tum. Suốt hơn 2 tuần bị địch bao vây và pháo kích nặng nề. Tôi nhận lệnh phải mở đường máu rút quân ra, nhưng vết thương nặng ở chân phải của tôi là một trở ngại lớn cho đơn vị. Trong lúc Định đang bay chiếc CNC trực thăng chỉ huy, nhưng đã điều động 2 chiếc võ trang gunship bắn nghi binh và yểm trợ, rồi một mình nhào xuống bốc tôi trong lưới đạn phòng không dày đặc. Chiếc trực thăng bị nhiều vết đạn mà bọn tôi vẫn an toàn. Mặc dù nó dày dạn kinh nghiệm và bay rất tài ba, nhưng đúng là đạn đã tránh nó, nhưng nó vẫn thường hay ba hoa với bạn bè. Chỉ có thằng Bình là số đẻ bọc đều. Từ A37 nó chuyển sang lái F5, nhưng vẫn quanh quẩn ở Biên Hòa rồi Cần Thơ. Nó là thằng đẹp trai và ít nói. Trước đám con gái, tôi và thằng Định thì líu lo chuyện dưới biển trên trời, còn nó chỉ ngồi mỉm cười. Có lẽ nhờ vậy mà sau này nó âm thầm về Nha Trang và cua dính Mỹ Khê, một cô bé răng khểnh khá xinh ở trường nữ mà ngày xưa cả 3 thằng đều quen biết, bởi đã từng thách nhau cùng đạp xe theo tán sau các buổi tan trường. Mỗi lần về Nha Trang thăm bồ, nó đều rủ tôi và Định bay về Nha Trang với nó một vài hôm. Lúc này chiến trường Tây Nguyên khá sôi động. Phi đoàn thần tượng ở Nha Trang có một biệt đội trực thăng tăng cường cho Pleiku, mà hầu hết các chàng pilot đều là bạn thân của Định. Nhờ vậy mà tôi và Định về Nha Trang dễ dàng như đi chợ. Có khi chỉ ở Nha Trang một đêm, rồi sáng hôm sau lại có mặt ở chiến trường. Những lần gặp nhau đều có mặt Mỹ Khê, cô bé học trò trường nữ ngày xưa bây giờ đã là cô giáo. Nhưng có lẽ đi dạy học chỉ là để làm kiểng, bởi cô ta là con nhà giàu, ông bà có mấy tiệm buôn trên đường Độc Lập. Mỹ Khê được nuông chiều từ nhỏ, nên ngay cả chuyện bếp núc cũng không rành. Lần nào gặp nhau ở nhà nàng, bọn tôi cũng chỉ được mời một món duy nhất mà nàng rất tự hào do chính nàng nấu, đó là cháo trắng ăn với hột vịt muối. Cuộc tình này cũng kéo dài đến mấy năm, không phải để tập làm sao đứng nhìn nhau mà cùng nhìn về một hướng như lời khuyên trong sách, mà vì cha mẹ Mỹ Khê rất tin vào bói toán, tuổi tác của 2 người chưa thể kết hôn. Cuối cùng mùa hè năm 1973 thì cuộc tình dài này cũng kết thúc bằng một cái đám cưới khá linh đình ở nhà hàng La Fregate, khách khứa đến cả 100 người.
Lần này chỉ có thằng Định được làm phụ rể, còn tôi bị loại khỏi vòng chiến bởi xác thân đã nhuốm mùi trần tục, một vợ mấy con, nên được thằng Bình giao cho cái chức tiếp tân, chỉ đứng mỉm cười đón khách. Đúng là thằng Định có số đào hoa, không biết tán gái thế nào mà sau đám cưới, tôi đi tìm nó khắp nơi, cuối cùng bất ngờ gặp nó ôm chặt cô bé phù dâu xinh đẹp, ngồi ngoài bờ biển. Có lẽ đúng như mấy ông bà già thường nói, lắm mối tối nằm không. Đến ngày 30 tháng 4, thằng Định đào hoa nhất bọn vẫn cứ còn độc thân. Tháng 3 năm 1975, miền Trung mất. Định theo phi đoàn di tản về Nha Trang, rồi vào Biên Hòa. Trong cái cảnh dầu sôi lửa bỏng này, nó gặp lại vợ chồng Bình. Sau một ngày với bao nhiêu phi vụ hiểm nguy, tối đến hai thằng lại bù khú mày tao mi tớ với nhau như cái thời còn đi học. Mị Khê, bà xã của Bình, cũng vừa sinh được cô con gái đầu lòng, nên căn cư xá lúc nào cũng rộn rã tiếng cười, hòa lẫn tiếng khóc của trẻ thơ. Nhờ vậy mà hai thằng phi công cũng bớt được phần nào những ưu tư lo lắng trong giờ phút lâm nguy của chính mình và đất nước. Sau những trận đánh lẫy lừng của các đơn vị ở Long Khánh, cũng chỉ có khả năng cầm chân được hơn một tuần, Biên Hòa bỏ ngỏ, phi đoàn của Bình nhận lệnh đem máy bay xuống phi trường Trà Nóc tránh pháo. Bình nhờ Định đưa vợ con về Tân Sơn Nhất, cùng ở tạm trong cư xá, nhà của một thằng bạn cùng khóa. Sau mấy lần bị thương, không còn khả năng phi hành, nên về làm trong bộ chỉ huy hành quân không quân. Ngày 29 tháng 4, phi trường Tân Sơn Nhất bị pháo kích liên tục, tình hình nguy ngập, cả phi đoàn của Định chỉ còn lại vài chiếc trực thăng. Anh em trong phi đoàn ngồi lại tính chuyện bay ra hạm đội Mỹ đang chờ ngoài biển. Trong lúc bạn bè chạy ngược chạy xuôi tìm chỗ cho vợ con, chỉ có Định là một thân một mình nên chẳng lo lắng gì, ngoài cái tâm trạng bực tức chán chường. Định liên lạc với Bình, báo cho biết việc phi đoàn của nó sẽ bay ra hạm đội, bảo Bình thu xếp gấp về Sài Gòn để kịp đưa vợ con đi. Định bảo là nó được dành 3 chỗ trên tàu, vừa đủ chỗ cho vợ chồng Bình và một đứa con nhỏ. Nhưng Bình từ chối, bảo là vùng 4 còn an toàn, phi đoàn phản lực của nó được đặt dưới quyền của tướng tư lệnh Nguyễn Khoa Nam. Bình chỉ nhờ Định lo cho vợ con nó đi cùng, tùy tình hình nó sẽ đi sau. Khi Định và vợ con Bình đến đảo Guam 2 ngày thì biết tin Sài Gòn thất thủ. Định đi tìm Bình khắp nơi nhưng không thấy. Người ta bảo có lẽ Bình đã bay sang Thái Lan. Ngày tôi khăn gói đến địa điểm trình diện học tập cải tạo thì bất ngờ gặp Bình. Trong cái cảnh này mà có được một người bạn thân thì cũng vơi được nỗi buồn. Nó kể là anh em trong phi đoàn không đành rời căn cứ trong lúc hai ông tướng quân đoàn vẫn còn ở lại sống chết với anh em. Sau khi hai ông tự sát thì tình hình đã quá muộn màng. Khắp nơi bao vây, pháo kích dữ dội vào phi trường nên anh em chỉ còn kịp phá hủy một vài hệ thống trên phi cơ. Ở tù chung trong trại tù an dưỡng Biên Hòa gần 1 năm, khi chuyển ra ngoài Bắc, mỗi thằng bị chia mỗi ngã. Ra tù, tôi ghé lại thăm gia đình Bình. Ông già nó qua đời, chỉ còn bà mẹ và cô em gái. Nhưng nhà cửa được xây lại khang trang và cuộc sống khá sung túc so với những người khác trong vùng. Mẹ nó bảo tiền bạc là do vợ Bình gửi về đều đặn. Bà còn khoe mấy tấm ảnh của vợ con Bình được phóng lớn treo trên vách. Đúng 1 năm ra khỏi tù, tôi vượt biên. Trong trại tị nạn Ba Tan, bên Phi, khi chuẩn bị lên đường định cư thì nhận được tin Bình được thả về. Nhưng chỉ vài tháng sau thì lại được tin nó bị bắt khi tổ chức vượt biên. Mãi đến 8 năm sau nó mới lên đường sang Mỹ theo diện HO. Tôi định chờ một vài tuần để nó tạm ổn định cuộc sống và gia đình. Tôi sẽ bay sang thăm vợ chồng nó và thằng Định. Thì bất ngờ nhận lá thư này của nó. Máy bay đáp xuống phi trường Fayetteville
North Carolina. Lúc 9 giờ rưỡi tối, một phi trường nhỏ ở một nơi tôi hoàn toàn xa lạ, anh tài xế taxi người da đen chở tôi chạy lòng vòng qua những rừng thông hoang vắng, càng làm đầu óc tôi căng thẳng, lúc nào cũng trong tư thế ứng chiến để đối phó với những điều bất trắc. Cuối cùng thì anh ta cũng tìm được địa chỉ nhà Bình. Trong nhà tối om, cổng khóa chặt, tìm chuông cửa nhưng không thấy. Tôi mở bóp tìm địa chỉ của Định, nhưng lâu nay viết thư cho tôi, Định chỉ dùng hộp thư. Tôi hỏi anh tài xế taxi tên một motel gần nhất. Tôi viết vài chữ lên tấm giấy nhỏ, bảo Bình đến tìm tôi ở motel ấy rồi gắn lên cửa. Trưa hôm sau, người đến tìm tôi không phải là Bình, nhưng là ông già vợ của Bình. Tôi chỉ gặp và nói chuyện với ông vài lần trong ngày đám cưới của Bình, nhưng nhận ra ngay. Mặc dù bây giờ ông già hơn xưa, nhưng có tướng đẹp lão và vẫn còn hàng ria mép. Ông bảo chính Mỹ Khê nhờ ông đi đón tôi. Trên đường đưa tôi về nhà, ông cho biết là ông đang làm chủ một khách sạn nhỏ và một nhà hàng, ở cách xa nhà vợ chồng Bình chừng 20 phút lái xe. Tội nghiệp, vợ chồng nó đang có chuyện buồn. Chuyện phức tạp quá nên hai bác đã cố gắng hết sức nhưng không giải quyết được. Cháu là bạn bè thân, hy vọng cháu nói bọn nó nghe. Cháu muốn gặp được nói chuyện riêng với bác trước khi gặp vợ chồng Bình. Tôi muốn biết rõ ràng việc gì đã xảy ra với vợ chồng Bình để biết cách ứng xử sao cho thích hợp. Ông già của Mỹ Khê quay xe lại, tìm đường rẽ sang một hướng khác. Hơn 10 phút sau, ông dừng xe trước một nhà hàng Á Âu. Cháu vào đây với bác, nhà hàng này là của bác. Ông bảo người con gái đứng trong quầy mang cho tôi một phần ăn và một tách trà cho ông, rồi kéo tôi ngồi xuống một cái bàn nằm riêng trong góc. Ông bảo tôi cứ dùng cơm tự nhiên rồi bắt đầu tâm sự. Hai bác thật là buồn và khó xử, chẳng biết phải tính làm sao. Khi thằng Định đưa con Mỹ Khê, vợ thằng Bình sang Mỹ với đứa con chưa tròn 1 tuổi. Một thân một mình nơi xứ lạ quê người, tất cả từ việc lớn đến việc nhỏ, việc gì nó cũng trông cậy vào thằng Định. Mà thằng Định quả là thằng chí tình với bạn bè. Nó hết lòng lo lắng cho vợ con thằng Bình. Mê chuyện học hành mà đành phải bỏ đi làm 2-3 ca để vừa có đủ tiền lo cho mẹ con Mỹ Khê mà còn gửi về Việt Nam giúp gia đình thằng Bình sau tháng 4 năm 1975, trải qua bao năm túng quẫn. Rồi cũng chính nhờ thằng Định giúp việc bảo lãnh gia đình bác từ Việt Nam sang đoàn tụ với mẹ con Mỹ Khê. Nhưng rồi tất cả cũng vì bác mà gây nên cớ sự. Trước khi rời Việt Nam, hai bác có ra chào vợ chồng anh chị Xui Gia, là ba má của thằng Bình. Ông bà khóc lóc kể lể cho bác biết là có tin do vợ một người bạn cùng tù với Bình vừa ra thăm chồng ngoài Bắc về. Bảo là Bình đã bị bắn chết trong một lần trốn trại với mấy người bạn tù khác ở biên giới Lào. Chính vì vậy mà hai bác khuyên con Mỹ Khê nên tiếp nối với Định. Bởi bao nhiêu năm nay nó đã hy sinh ở vậy để tận tình lo lắng cho mẹ con Mỹ Khê và cháu Lina, con của Bình, cũng xem Định như là cha của nó. Hai bác tâm tình khuyên mãi, tụi nó mới làm đám cưới, sống với nhau hơn 10 năm. Tụi nó có 2 đứa con, thì mới nhận được tin là thằng Bình vẫn còn sống, chỉ bị thương nhẹ rồi đem đi biệt giam ở một trại tù nào khác, không ai biết. Từ ngày ấy, thằng Định buồn ghê lắm và lúc nào cũng ngồi thơ thẩn một mình. Nó giấu việc này không dám nói với thằng Bình, và cũng chính nó phụ với hai bác gửi tiền về giúp đỡ gia đình Bình và lo cho Bình sang Mỹ theo diện HO. Tôi đưa tay xin ngưng lời bác. Bây giờ thằng Định đang ở đâu vậy thưa bác? Trước ngày thằng Bình sang đây, thằng Định mang 2 đứa con của nó với Mỹ Khê sang đây nhờ bác mướn người giữ hộ rồi chuyển qua Hawaii. Con Mỹ Khê khóc lóc, bảo nó cứ ở lại đây, khi nào thằng Bình sang, Mỹ Khê sẽ nói chuyện với thằng Bình. Thằng Bình sẽ hiểu được bao điều khúc mắc mà chắc sẽ không buồn.
Hai bác cũng giải thích cho nó biết, dù sao thằng Bình với con Mỹ Khê cũng đã xa cách quá lâu, và sự việc xảy ra là do bao nhiêu nghịch cảnh đẩy đưa, chứ thằng Định là một thằng tốt bụng, hết lòng chung thủy với bạn bè. Hai bác cũng sẽ nhận trách nhiệm này trước mặt thằng Bình khi nó tới đây. Rồi cuối cùng ra sao thưa bác? Vợ chồng hai bác khuyên giải suốt cả mấy ngày liền, nhưng nó vẫn không nghe. Nó xin lỗi hai bác và con Mỹ Khê, rồi nhờ bác trao lại cho thằng Bình một lá thư. Nó xin phép được dán lá thư lại, nên hai bác cũng chẳng biết nó viết cái gì trong đó. Khi đến Hawaii, nó có gọi phone về cho bác, bảo là đang chạy taxi với một thằng bạn cũ. Chút nữa bác sẽ cho cháu số phone của nó, để cháu liên lạc khuyên giải nó hộ bác. Bác chở tôi lại trước nhà vợ chồng Bình, bỏ tôi trước cửa, chỉ tôi cái chuông điện nằm kín phía bên trong cánh cửa rồi lái xe về. Bác bảo là để đám trẻ bọn tôi gặp nhau sẽ được tự nhiên hơn. Người ra mở cửa là Mỹ Khê. Vừa nhận ra tôi, Mỹ Khê nắm chặt tay tôi, nhoẻn miệng cười, nhưng lại bật khóc ngay sau đó. Mỹ Khê đưa tôi vào nhà, chỉ cho tôi nơi Bình ở, căn nhà sau chung vách với gara xe. Tôi gõ cửa mấy lần, cửa mới mở ra. Sau bao nhiêu năm, hai thằng bạn thân từ thời nối khố gặp lại nhau, nhưng điều không vui, ôm lấy nhau mà lòng dạ bùi ngùi. Suốt đêm hôm ấy, tôi ở trong phòng với thằng Bình, nhưng hai thằng không ngủ, nằm tâm sự thâu đêm. Tôi chưa biết phải nói điều gì với Bình, thì Bình mở đầu tâm sự. Khi biết việc này, tao có bất ngờ, và dĩ nhiên cũng buồn ghê lắm. Nhưng chỉ sau một đêm suy nghĩ, tao lấy lại được sự bình thản, và nghĩ là Mỹ Khê đã thuộc về Định, và hai người rất xứng đáng trong tình yêu, trong cuộc hôn nhân mới này. Tao phải cảm ơn thằng Định đã hết lòng cưu mang vợ con tao, và cho Mỹ Khê một gia đình hạnh phúc, một chỗ dựa vững chắc trên xứ lạ quê người. Hơn nữa tao và Mỹ Khê xa cách khá lâu, trong lúc nàng đã hội nhập vào xã hội Mỹ này từ lâu rồi, còn tao bây giờ cũng đã già, lại là một thằng quê mùa bệnh hoạn, mà vết thương trên thân xác cũng như trong lòng tao vẫn chưa lành được. Tao tự biết mình thực tình không còn thích hợp, không còn xứng với nàng. Tao cũng đã tâm tình với Mỹ Khê và điện thoại cho thằng Định, nói hết nỗi lòng. Mong nó trở về đây. Cháu Lina, con gái của tao, cũng nhớ nó mà khóc cả ngày. Tao hiểu con bé còn xa lạ với tao lắm, mà nó xa lạ cũng là phải thôi. Không dễ dàng gì cho một cô con gái đã hơn 20, không hề biết mặt cha từ lúc mới 5 tháng tuổi, bây giờ phải chấp nhận một ông cha bất ngờ từ trên trời rơi xuống. Thế rồi mà vợ mày và thằng Định tính sao? Mỹ Khê thì chỉ khóc và im lặng, còn thằng Định thì nhất quyết trả Mỹ Khê lại cho tao. Nó còn bảo là nó nhớ tao lắm, nhưng không muốn gặp tao. Bây giờ thì mày tính sao? Tao sẽ giúp được gì cho tụi mày? Tao nhờ mày, chỉ có mày có thể giúp tao trong lúc này. Mày đưa tao qua Hawaii gặp thằng Định và tâm tình giải thích để nó trở về với vợ con tao. Còn mày thì sao? Tao một thân một mình, nếu mày kéo tao sang Na Uy ở với mày là phúc cho tao. Có mày, tao sẽ dễ quên bao nhiêu chuyện đau lòng. Còn nếu không được thì tao lang thang ở đâu cũng được. Lâu lâu kiếm được tiền, tao lại ghé về đây thăm cháu Lina, cho dù trong lòng nó có lẽ tao chưa bao giờ là cha của nó. Ba thằng bọn tôi lại gặp nhau qua bao nhiêu năm chia cách cùng những giông tố trong đời, ôm nhau mừng rỡ mà sao nghẹn ngào, không ai nói nên lời, chỉ có nước mắt chảy dài trên má. Ngày xưa thằng Định là đứa ba hoa, khôi hài nhất trong bọn, vậy mà cũng không mở miệng để nói một lời, dù chỉ là một chữ hello, mà nó đã thường xài từ lúc còn ở Việt Nam mỗi khi gặp bạn bè. Không biết trong lúc này trong đầu hai thằng bạn đang nghĩ điều gì. Riêng tôi đang hình dung tới cuộc chiến bi thảm đã tạo nên bao chia ly tan tác. Sáng nay, Chủ nhật, mùa đông Bắc Âu khá lạnh.
Tôi thức giấc đã lâu, nhưng còn đang trùm chăn nằm nán trên giường thì nghe điện thoại reo. Bốc ống nghe chưa kịp hỏi là ai thì nghe đầu dây bên kia giọng nói quen thuộc của thằng Định. Hello Ninh ơi, có thằng Bình đây, nó muốn nói chuyện với mày nè. Tôi nghe giọng nói rất yếu ớt nhưng rất vui của Bình. Bình đây, gọi thăm vợ chồng mày và báo cho mày một tin vui. Tao đang ở nhà vợ chồng thằng Định đây, từ vừa bệnh viện trở về. Vợ chồng Định lên tận Houston tìm thăm tao, báo tin cháu Lina bị bệnh rất nặng, phải cần thay gấp một quả thận. Bác sĩ cho biết cách tốt nhất là lấy thận của người cùng huyết thống, nên tao theo thằng Định và Mỹ Khê bay xuống North Carolina ngay để kịp thời lo cho cháu. Bác sĩ bên này giỏi thật, mọi việc tiến hành nhanh chóng. Bây giờ đã xong xuôi, cháu Lina cũng đã khỏe lại. Đáng lẽ tao đã về lại Houston vì tao mới mở cái tiệm giặt ủi do vợ chồng thằng Định giúp vốn. Vợ chồng nó cũng vừa mua cho tao một ngôi nhà nhỏ ở bên cạnh hai thằng bạn cùng với Phi Đoàn với tao ngày trước. Nhưng vợ chồng nó nhất định giữ tao lại, cả cháu Lina nữa. Nó cũng muốn có nhiều thời gian để tâm tình với cha của nó. Mày cố gắng bay sang đây với tụi tao cho vui. Chưa kịp trả lời tôi lại nghe giọng nói của đàn bà. Ông qua đây để tôi còn đãi món cháo trắng ăn với hột vịt muối. Tôi nghe những tiếng cười khúc khích rồi giọng đùa nghịch của thằng Định xen vào. Hello Ninh, Mỹ Khê bây giờ nấu ăn nghề lắm nhanh đó nghe. Biết nấu cả cháo trắng tới 7 món. Vợ chồng mày nhớ bay qua sớm, không thì mất phần đó nghe chưa? Tôi buông ống nghe, thẫn thờ nhìn ra ngoài cửa sổ như muốn tìm kiếm một điều gì. Trời mùa đông Bắc Âu phủ đầy tuyết trắng, nhưng sao trước mắt tôi đang lung linh bầu trời xanh bao la của cả một thời tuổi thơ. Cái thuở ba thằng chúng tôi vui đùa nghịch ngợm, trong lòng chưa hề vướng bận chuyện chiến tranh kéo theo bao cay đắng cuộc đời. Truyện ngắn Ba dòng nước mắt xin được phép dừng lại ở đây. Chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại mọi người vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.